Annyeonghaseyo, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh hướng dẫn đan móc của Machio Meli. Hôm nay chúng ta gặp lại nhau trong một mẫu mũ ếch rất là dễ thương mà được các bạn teen, các bạn nhỏ dạo này rất là yêu thích nè. Thật ra chiếc mũ này là mình làm để tặng sinh nhật cho một bé gái 9 tuổi. Bé cũng tương đối là tròn trịa và cao lớn. Tuy nhiên thì tại vì mình sử dụng loại len co giãn và kim móc cỡ lớn các bạn, nên nó cũng có cái độ rộng xê dịch và mình đội bính để làm mẫu cho các bạn được nè. Bây giờ thì các bé đã đi học hết rồi nên là mình không có làm mẫu cho các bạn xem được. Tuy nhiên thì những bé mà tròn trịa dễ thương á, đội lên rất là xinh luôn các bạn. Và ở trong video clip này thì mình có hướng dẫn các bạn cách mà mình tăng size mũ hoặc là giảm size mũ để điều chỉnh cái vòng đầu của mình, độ dài ngắn của mũ như thế nào thì các bạn có thể theo dõi thêm nha. Rồi, chúng ta cùng bắt đầu nghe thế nào. Nguyên liệu chuẩn bị thì mình để trên màn hình, các bạn có thể thấy rất là đơn giản ha. Riêng kim thì mình sử dụng loại 3.5 để móc phần thân và 2.5 để móc phần mắt. Nếu không cần thiết thì các bạn có thể sử dụng một cái kim này thôi cũng được nha. Nhìn mũ vậy thôi chứ rất là đơn giản các bạn. Toàn bộ phần thân mũ này mình đều móc bằng mũi kép đơn hết. Riêng mắt thì mình móc mũi đơn. Và khi đo vòng đầu các bạn dùng thước để quấn quanh đầu ngay tại vị trí 2 mũi tên mà mình đánh dấu nha. Như vậy thì mới chính xác, tại vì khi mình đội mũ thì mũ sẽ trầm xuống ở dưới gáy và ở trên trán đó các bạn. Và đây như các bạn thấy thì rất là nhanh mình đã móc gần hoàn thiện chiếc mũ rồi này các bạn, chỉ còn thiếu phần bèo thôi ha. Và mình dừng ở đây để hướng dẫn các bạn này. Với những bạn nào đã biết móc rồi thì các bạn chỉ cần xem cái hướng dẫn này thôi là mình có thể điều chỉnh được độ rộng cũng như là kích thước của mũ với các cái size khác nhau rồi. Còn những bạn nào mới thì mình sẽ quay lại một xíu để mình xem bài của mình ha. Đây, ở cái phần chốt thì các bạn sẽ thấy ngay cái vòng tròn đầu tiên này nè, thì mình sẽ phải tạo vòng tròn ma thuật đúng không ạ? Thì các bạn nào mà chưa biết móc thì các bạn vào trong kênh của mình ha. Đây, và các bạn chọn vào video và các bạn kéo xuống ở video số 3 nha. Video số 3 là mình hướng dẫn cho các bạn mới tập móc để móc vòng tròn ma thuật này các bạn. Đó. Rồi, sau đó các bạn sẽ lên video số 13 để học cách lên hàng cho vòng tròn ma thuật. Đó, thì mình sẽ hướng dẫn các bạn móc cái cách lót ly, một cái chiếc lót ly hình quả cam cơ bản để các bạn biết cái cách mà mình tăng hàng lên hàng 1, hàng 2, hàng 3, hàng 4, hàng 5 thì như thế nào á. Đây, giống như chiếc mũ của mình này các bạn, đó, nó cũng sẽ có một cái công thức tương tự như vậy, hàng 1, hàng 2, hàng 3, hàng 4, hàng 5 ha. Và ở chiếc mũ này thì mình sẽ móc thêm hàng thứ 6 nữa và công thức thì mình để ở trên màn hình, các bạn có thể xem qua nha. Tương tự luôn nha các bạn. Tại vì với em bé này thì lớp mà mình đang móc chiếc mũ này cho làm quà tặng cho một bé học lớp 3 thì bé này 9 tuổi rồi, thì có cái số đo vòng đầu là 50 đúng không ạ? Thì các bạn sẽ có cái cách tính như thế này. 50, các bạn lấy số đo vòng đầu ha, 50 và các bạn chia cho 3,14. Các bạn nhớ công thức này nha, vòng đầu chia cho 3,14 thì nó sẽ ra đường kính của cái vòng đầu của mình đó, thì các bạn sẽ móc được là đường kính của vòng đầu là 15.9, là mình làm tròn là 16 đi ha. Thì mình sẽ ướm như trên màn hình mình để này các bạn, thì các bạn có thể trừ hao ra từ 1,5 đến 2 cm, tại vì thứ nhất là mình đang sử dụng len giãn nha. Nếu mà bạn nào mà sử dụng len không co giãn thì các bạn móc đúng cái số như vậy luôn. Còn mình sử dụng len co giãn này, và thứ hai nữa là mình sử dụng kim móc 3.5 nên cái mũ nó có cái độ giãn các bạn, thì mình sẽ móc được cái theo cái chu vi vòng đầu như vậy ha. Và đây là phần chốt mũ mình móc xong này các bạn, tổng cộng là 6 hàng và có đường kính là 14 cm, có nghĩa là nó chênh lệch 2 cm so với đường kính vòng đầu mà mình chia theo chỉ số mình vừa hướng dẫn ha. Và phần thân của chiếc mũ thì mình sẽ bắt đầu móc từ 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 và 15. Thì cái đoạn này tùy các bạn mà muốn cái mũ mình nó thấp xuống cái tay hay là nó vừa cái vành tay ở phía trên thôi thì các bạn có thể móc dừng ở hàng thứ 14 hoặc là móc thêm một hàng ở thứ 15, là tùy các bạn nha. Mình sẽ ướm được cái độ cao của mũ như vậy. Và tính từ chốt mũ đến phần vành bèo luôn nè các bạn. Đối với người có vòng đầu là chu vi là 50 cm thì mình sẽ móc là 20 cm. Đó, từ chốt tới cuối vành là 20 cm thì các bạn trừ ra khoảng 3 đến 4 cm thì nó sẽ đến cái mép tay ở trên này các bạn. Đó, thì mình sẽ trừ 4 cm
thì mình sẽ được là 16 là từ chốt cho đến vành tay trên ha. Đó, rồi bây giờ mình sẽ tiếp tục móc cái phần bèo của chiếc mũ nha các bạn. Cứ sau khi mình móc đến chân mũi cuối cùng thì mình sẽ trục mũi vào chân đầu tiên, siết sợi và mình lên 20 bính để tạo độ cao này các bạn. Thì ở bắt đầu từ cái phần mà mình móc cái vành bèo này nè, thì chân mũi của mình nó có 2 sợi đúng không ạ? Đây, 2 sợi nè. Thì mình sẽ móc vào cái sợi phía bên trong ha, phía bên trong lòng của mình nè, còn cái sợi này là phía bên ngoài. Đó, thì mình sẽ chỉ móc vào sợi phía bên trong lòng của mình như thế này thôi. Và cái chân mà mình vừa trục mũi qua đó các bạn, mình cũng sẽ móc vào đó một mũi kép đơn và mình chỉ đưa vào một chân móc thôi ha. Đó, một sợi của một chân móc đó thôi. Và các bạn móc mũi kép đơn như bình thường. Chân móc kế bên tiếp tục lại làm một mũi kép đơn, đưa qua một sợi của chân móc thôi. Rồi, các bạn cứ lặp lại tương tự như vậy ở cái hàng mà mình vừa kết thúc phần thân mũ này này nha. Cứ lặp lại mỗi chân mũi như vậy. Một mũi kép đơn. Sau khi móc đến chân cuối cùng rồi thì mình sẽ trục mũi vào chân đầu tiên, siết sợi và lên 2 bính. Rồi lúc này các bạn thấy nè, tại vì mình chỉ móc vào một sợi của chân móc thôi nên ở phía trong á, các bạn sẽ thấy nó dư một cái chân móc ra và nó tạo thành một cái viền này ha. Và đó là lúc mà mình bắt đầu móc phần viền bèo đó các bạn. Đó, cái viền nè. Và bắt đầu từ đây thì mình mới gọi là chính thức móc phần vành của chiếc mũ này các bạn. Đối với chiếc mũ mình đang móc á, thì mình sẽ móc hàng thứ 17, 18, 19 giống nhau nha. Còn với các bạn mà mình móc cái mũ nó to hơn hoặc mũ nó nhỏ hơn thì số vòng nó có thể là thay đổi. Tuy nhiên thì ở phần vành này công thức sẽ giống nhau nha các bạn. Mình móc 3 hàng liên tục giống nhau, công thức sẽ là ở chân mũi đầu tiên móc vào một mũi kép đơn. Chân móc thứ hai kế bên cũng là một mũi kép đơn. Chân móc thứ ba kế bên là 2 mũi kép đơn chung một chân. Ở phần vành này thì các bạn đưa kim qua 2 sợi luôn nha các bạn, chỉ có cái hàng đầu tiên lúc nãy là mình mới đưa qua một sợi thôi. Rồi, mình lặp lại cụm này liên tục ha và mình sẽ đặt mẹo này các bạn. 1 2 2 rưỡi. Cái chân nào rưỡi á, thì mình sẽ móc vào đó 2 mũi chung một chân nha các bạn. Và 3, có nghĩa là 3 chân móc mà mình móc thành 4 mũi á, nên mình sẽ hướng dẫn các bạn đặt mẹo như vậy. Những bạn nào thường xuyên theo dõi kênh của mình thì sẽ thấy ha. Rồi mình cứ lặp lại nha các bạn. 1 2 2 rưỡi 3. Đó, các bạn cứ lặp lại cho 3 hàng liên tục như vậy nha. Và mình lưu ý một xíu này các bạn, khi mà mình móc ở cái phần bèo mà 3 hàng liên tục nhau á, thì ở hàng thứ hai thì các bạn sẽ thấy ở cuối cùng nó sẽ dư ra 2 chân móc như thế này nè. Sau khi mình móc công thức giống nhau là 112 112 như vậy các bạn, thì nó dư ra 2 chân như vậy là vẫn đúng, vẫn bình thường nha. Không phải các bạn bị móc thiếu hoặc móc sai đâu. Đó, tại vì ở cái phần hàng đầu tiên á là mình đã tạo ra số chân mũi khác rồi, nên là lên cái hàng thứ hai này mình vẫn với công thức giống như vậy thì nó sẽ dư ra 2 chân như vậy nha. Rồi mình cứ trượt mũi và móc bình thường lên hàng thứ ba nha các bạn. Vậy là một chiếc mũ đã thành hình rồi nè các bạn, mình chỉ còn thiếu là 2 con mắt nữa thôi ha. Và ở cái phần bèo này nè, nếu mà các bạn chỉ thích đơn giản như thế này thôi thì mình cứ để màu xanh như thế này nha. Còn mình thì mình thấy á, với cái mũ ếch như thế này nó có cái con mắt có màu trắng với màu đen các bạn, nó cũng khá là dễ thương, nên là mình muốn làm cho nó sinh động thêm một xíu là mình nhấn nhá thêm màu trắng ở cái phần viền bèo này nữa nè các bạn. Và đây là cách dành cho các bạn nào mà muốn điểm nhấn giống như mình ở cái viền màu trắng phần vành mũ ha. Thì sau khi mình móc mũi móc đơn cuối cùng này, ở trên kim nó có 2 vòng tròn như thế này nè các bạn, thì bắt đầu mình đổi màu len ha, đưa sợi len màu trắng rút len qua và mình cầm 2 sợi này mình siết lại nha các bạn. Sau đó thì mình sẽ trượt mũi kết hàng. Đó, rồi các bạn lên một bính ha.
Rồi ở cái chân mà mình vừa trượt mũi nè, mình đưa kim vào, giấu 2 sợi len thừa này theo nha các bạn. Móc một mũi móc đơn. Chân mũi kế bên cũng là một mũi móc đơn. Và mình cứ lặp lại cho hết phần viền mũ nha các bạn. Khi mà mình đi viền như vậy á, thì mình đi được một lát rồi mình sẽ cắt 2 cái sợi len thừa này đi nha. Và lưu ý là trước khi cắt len thừa thì các bạn sẽ quay lại mặt sau để mình kiểm tra nè. Mình rút 2 cái sợi này cho nó căng lại, cho nó đừng có bị chùn đó. Đó thì mình sẽ, cái viền mũ nó sẽ tinh tế hơn. Rồi bây giờ các bạn cứ lặp lại như vậy nha. Đó, thì cái viền mũ mình nó sẽ ra như thế này nè các bạn. Khi móc đến chân cuối cùng rồi thì mình sẽ trượt mũi vào chân đầu tiên để kết hàng ha các bạn. Rồi mình lên một mũi bính, các bạn cắt lên đi và dùng kim khâu để giấu len thừa vào ha. Vậy là mình đã có một cái chiếc mũ mà có cái phần viền vành rồi nè các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ móc phần mắt của bé như thế này thì mình sẽ hoàn thành xong chiếc mũ nha các bạn. Và mình còn 2 mắt như thế này ha. Và mình đã móc sẵn một cái rồi nè để cho các bạn làm mẫu. Và với con mắt như thế này á thì mình sẽ sử dụng kim 2.5mm tương ứng với kim 2 đầu cán nhựa mà đầu số 4 nha các bạn. Tại vì mình thích mắt nó cứng cáp hơn một xíu á. Còn nếu mà các bạn nào vẫn sử dụng kim 3.5mm giống như nãy giờ mình móc thì vẫn được ha. Và mắt nó sẽ to hơn một xíu nha. Rồi, đầu tiên thì mình sẽ sử dụng len màu đen tạo một vòng tròn ma thuật và móc vào bên trong nó 6 mũi móc đơn. Mình lên một bính nè. 1 2 3 4 5 và 6. Len màu đen á, nó hơi khó nhìn nên những bạn nào mới thì mình có thể sử dụng ghim đánh dấu để mình ghim lại ngay cái chân móc đầu tiên á, để bây giờ mình trượt mũi thì mình sẽ dễ dàng hơn nha. Còn bạn nào quen rồi thì mình cứ thế mình móc nha. Rồi mình trượt mũi vào chân đầu tiên, siết sợi và các bạn lên một bính. Tiếp tục ở hàng thứ hai này thì tại mỗi chân móc mình sẽ móc vào đó 2 mũi móc đơn. Ngay tại chân mình vừa trượt mũi á các bạn, mình sẽ đưa kim vào. Nó đen thui nên giống như là mình cảm tính vậy đó các bạn. Còn bạn nào mà mới thì chắc chắn mình phải cần ghim đánh dấu nha. 1, bạn ngay tại chân móc đó, mũi đơn thứ hai, chân móc kế bên, các bạn đưa sợi len thừa giấu lên kim ha. 1 2. Và tương tự như vậy thì ở hàng thứ hai này mình sẽ có tổng cộng là 12 chân móc nha các bạn. 1 2. Và khi móc đến mũi móc cuối cùng là mũi móc thứ 12 các bạn, trước khi mình kết thúc thì mình thấy ở trên kim mình nó có 2 vòng tròn đúng không ạ? Thì lúc này mình cần phải đổi len nha. Mình đổi len ngay tại bước này nè. Đó. Các bạn đưa len màu trắng vào, rút len qua, cầm 2 sợi len thừa mình siết chặt lại nha. Rồi lúc này các bạn mới bắt đầu trượt mũi nè để khép hàng lại. Rồi siết sợi lên một mũi bính. Ở hàng thứ ba này thì ở hàng thứ ba này thì các bạn sẽ móc theo công thức một mũi đơn ngay tại chân mình vừa trượt mũi đó các bạn, giấu len thừa đi ha. Chân móc kế bên là 2 mũi móc đơn chung một chân. Tiếp tục giấu len thừa được một đoạn thì mình sẽ cắt len thừa nha các bạn. Ngay tại chân móc đó, mũi móc đơn thứ hai. Là mình xong một cụm, một đơn một tăng đó các bạn. Mình lặp lại ở cụm thứ hai ha. Tương tự nha. 1 chân móc kế bên, 1,5 ngay tại chân móc đó. 2. Rồi
Như vậy mình sẽ có tổng cộng là 18 chân móc ở hàng thứ ba này nha các bạn. Một đơn một tăng, một đơn một tăng, các bạn lặp lại nha. Tương tự như cách đổi len lúc nãy mình vừa hướng dẫn á các bạn, thì đến chân móc cuối cùng của cái hàng mà có cái len màu trắng này nè, khi mà trên kim còn 2 vòng tròn như thế này thì mình bắt đầu đổi màu len ha. Mình đổi sang màu xanh nha các bạn. Rồi lúc này mình mới trượt mũi sang chân đầu tiên, siết sợi lên một bính, rồi các bạn cầm 2 sợi len thừa này dọc theo ha. Ngay tại chân mình vừa trượt mũi, móc vào đó một mũi móc đơn, đưa 2 sợi len thừa lên trên kim nha, một đơn, rồi chân móc kế bên cũng là một mũi đơn, tiếp tục giấu len thừa. Chân móc kế bên là một mũi tăng, 2 mũi đơn chung một chân, 1 2. Rồi vậy là mình xong một cụm rồi đó các bạn. Bây giờ mình lặp lại ở cụm thứ hai ha. Một đơn, 2 đơn, một tăng. Và mình sẽ đếm mẹo nè. 1 2 2 rưỡi. Ngay tại chân móc đó 3. 2 đơn một tăng, 2 đơn một tăng, các bạn cứ lặp lại nha. Để kết thúc hàng thì mình trượt mũi vào chân đầu tiên, sau đó mình lên một mũi bính và bắt đầu hàng thứ 5. Ở hàng thứ 5 này thì công thức của mình sẽ là một mũi đơn ngay tại chân mình vừa trượt mũi, chân kế bên một mũi đơn thứ hai, chân kế bên một mũi đơn thứ ba, và ở chân thứ tư thì mình sẽ móc vào đó 2 mũi đơn chung một chân nha các bạn. Và mình đã xong một cụm rồi đó. Bây giờ mình sẽ lặp lại ở cụm thứ hai ha. 1 2 3 3 rưỡi 4 đó, và các bạn cứ lặp lại công thức như vậy nha. Đến chân cuối cùng thì mình sẽ trượt mũi vào chân đầu tiên để khép hàng lại, siết sợi lên một bính, và ở hàng cuối cùng này thì mình đơn giản là cứ mỗi một chân móc thì mình sẽ móc vào đó một mũi móc đơn là xong nha các bạn. 1 2 3. Đến chân cuối cùng này thì các bạn trượt mũi vào chân đầu tiên, và sau đó thì mình sẽ cắt sợi và chừa lại một đoạn len dài để mình khâu là xong rồi đó các bạn. Khi khâu thì các bạn lưu ý là cái phần mà mình tăng hàng đó các bạn, nó có một cái đường nó không có được đẹp lắm như thế này nè, thì mình sẽ để nó ở phía sau cùng ha. Đó, mình gập đôi lại và mình sẽ khâu mắc ở hàng thứ 5. Đây các bạn đếm nè. Quay cái phần mặt phải của mắc úp về phía trước ha. 1 2 3 4 5. Và đưa kim vào phần cuối của chân hàng thứ 5 đó các bạn. Sau đó các bạn cứ khâu theo video mình hướng dẫn ha. Trong quá trình móc chiếc mũ này nếu như các bạn còn gặp những khó khăn hoặc là thắc mắc nào thì cứ để lại câu hỏi dưới phần bình luận nha. Mình đọc được thì mình sẽ trả lời cho các bạn. Và ngược lại, nếu mà bạn nào móc được ra thành phẩm dễ thương xinh xỉu luôn thì cũng đừng quên để lại cho mình những lời động viên khích lệ hoặc là góp ý để cho kênh của mình ngày càng phát triển hơn nha các bạn. Thật sự là mình rất là biết ơn các bạn trong thời gian qua, vì đã có rất là nhiều bạn ngày nào cũng để lại cho mình những lời động viên khích lệ, là mình cảm thấy là mình sống có giá trị đó các bạn. Tại vì mình biết cái gì thì mình đều chia sẻ cho các bạn hết, và sẽ cố gắng chia sẻ một cách tận tâm nhất và chi tiết nhất cho các bạn. Tại vì mình biết là không phải ai cũng học qua video được, và ai cũng có đủ thời gian để mà xem mình móc từ đầu tới cuối đâu. Nên là mỗi ngày video của mình cũng cải thiện chút này rồi cải thiện chút khác để phù hợp hơn với các bạn, và đặc biệt là mình rất là cần những lời góp ý của các bạn nha. Rồi bây giờ thì mình đã xong một con mắt rồi này các bạn. Tiếp theo thì mình chỉ có là đưa kim vào mặt trong của chiếc mũ và mình giấu len thừa đi thôi. Và tiếp theo ở mắt thứ hai thì các bạn cũng làm tương tự nha. Vậy là mình đã hoàn thành một chiếc mũ ếch rất là xinh để làm quà tặng, cũng rất là đáng yêu rồi nè các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở những video clip tiếp theo nha. Xin chào và hẹn gặp lại. Annyeong.